Miranda còn được gọi là cô chủ quán trọ là một bộ phim chính kịch khiêu dâm của Ý năm 1985 do Tinto Brass đạo diễn. Nó dựa trên bộ phim hài 3 hồi La Locandiera của Carlo Goldoni. Miranda bắt đầu bằng một đoạn giới thiệu khiêu dâm từ đạo diễn nhếch nhác Tinto Brass với một cảnh quay vào đúng quần của Serena Grandi trước khi tiếp tục kể câu chuyện về một chủ quán trọ có tinh thần tự do nóng bỏng khi cô đi qua những người đàn ông địa phương sau sự mất tích bi thảm của chồng cô trong chiến tranh. Lấy bối cảnh cuối những năm 1940 ở một thị trấn nhỏ ở đâu đó bên ngoài Verny, nội dung của phim Tình Bốn Mùa xoay quanh cô nàng chủ tiệm chăm sóc sắc đẹp Miranda. Cô ấy được miêu tả bởi ngôi sao khiêu dâm Serena Grandi, người có tinh thần tự do nóng bỏng và đầy tự tin, đang phải tự điều hành công việc một mình bởi vì chồng cô vẫn còn mất tích kể từ Thế chiến thứ hai và được cho là đã chết. Bây giờ thì cô ấy là một góa bụa. Miranda từ chối cưới một lần nữa, trong khi chờ đợi ít nhất là bằng lời nói sự trở lại của chồng mình. Tuy nhiên, lời hứa của cô ấy đang nhàm rỗi, bởi vì trong thời gian chờ đợi, cô ấy vẫn giữ mối quan hệ với người giao hàng trẻ tuổi tên là Beto. Dưới sự giám sát của Tony, tại quán trọ cũng đang bí mật yêu cô ấy. Với sự giúp đỡ dồi dào, Miranda tự an ủi bản thân vì sự mất mát của mình. Bắt đầu với sở thích dành cho mọi loại đàn ông, cô chọn những người hứa hẹn nhất từ một loạt những người chồng tiềm năng ở mọi lứa tuổi. Dưới những thử nghiệm khiêu dâm, trong một năm, cô ấy tung hứng một cách thèm khát những người tình của mình. Cuộc tìm kiếm người yêu thích hợp sẽ bao gồm những người cầu hôn khác nhau, và một trong mỗi mùa. Tất cả đều tuyên bố một nơi trong trái tim của Miranda. Cụ thể, như mùa đông là dành cho Carlo, một cựu trùm phát xít lớn tuổi và giàu có, người mua những món quà đắt tiền cho Miranda. Mùa xuân là anh tài xế trẻ Beto. Mùa hạ là Norman, một kỹ sư người Mỹ làm việc tại vùng ven thị trấn. Và mùa thu là Tony, người làm công trong quán trọ, cũng dành tình cảm sâu sắc cho Miranda, nhưng cô luôn nhất quyết ngăn cản anh. Tất cả đàn ông đều thú vị. Tuy nhiên, những người đàn ông ở đây, về cơ bản chỉ là những con tốt để cô ấy quyết định phải làm gì. Thậm chí, còn có cảnh Grandi và một người bạn gái chế giễu và soi xét nhiều chàng trai khác nhau trên bãi biển, trước khi họ lao vào một điệu nhảy vui nhộn. Mặc dù vậy, sớm hay muộn, việc tìm kiếm sẽ phải kết thúc. Nhưng cuối cùng, ai sẽ là người tình tốt nhất và ai sẽ là người chồng phù hợp nhất đối với cô? Tuy không phải là một bộ phim hay nhất mà Brad từng làm, nhưng cũng không phải là một bộ phim tệ nhất. Hầu hết các bộ phim của Brad đều có yếu tố không quá hài hước, mà là châm biếm, mỉa mai, đôi khi gây hấn. Miranda do Serena Grandi thủ vai, nhân cách hóa sự khiêu gợi, tung hứng với một số ít đàn ông, trong khi trêu chọc một số người khác đang mặc đồ lót của cô ấy, và về cơ bản chỉ có vậy. Bộ phim không có bất kỳ thể loại câu chuyện và kịch bản hay nào, nhưng về mặt tích cực, nó có sự tham gia của Serena Grandi, và bất kỳ bộ phim nào mà cô ấy khỏa thân và khoe bộ ngực tuyệt vời với chiếc khăn lông tuyệt đẹp của mình đều phải có giá trị trong 90 phút của bất kỳ ai. Có một vài cảnh khiêu dâm và một số cảnh khỏa thân hoàn toàn phía trước, cộng với một cảnh nhân vật tiêu đề đi tiểu, nhưng nhìn chung thì tất cả đều khá hạn chế. Rõ ràng đây không phải là một bộ phim hài khiêu dâm quyến rũ hay phức tạp, và đối với các tiêu chuẩn ngày nay thì điều đó thậm chí không gây tranh cãi. Nhưng đó là một lời nhắc nhở thú vị về thời kỳ đơn giản hơn. Tất nhiên là có nhiều cảnh khỏa thân và tình dục như bạn mong đợi, nhưng hãy chú ý đến các phiên bản lồng tiếng đáng sợ. Serena Grandi đóng vai chính một cách xuất sắc, và Tinto Brass thực sự tận dụng tốt tất cả những tài sản của mình. Đây thực sự là một bộ phim hài gợi cảm thú vị, và tôi rất thích nó. Mặc dù vậy, tôi cũng phải cảnh báo trước, bộ phim có khá nhiều cảnh nóng, bạn cần cân nhắc trước khi xem nó. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.